dãi mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao, ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời ai, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay xin hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Xa xa trong giấc mơ anh vẫn luôn mơ đến ngày vui nhất, và hôm nay bầu trời trong xanh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi
kiệu vàng theo chàng về dinh. Tạt ra cho anh ấy thôi. Hôm nay gia đình mà
nhạc sắp sinh nhà vui quá. Thôi, thôi, bạn nhỏ lắm. Thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Nhạc sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu.
nụ hôn nồng say trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng say tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm. Xuân mang ngàn hoa rực rỡ về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ngoài tròn ngày 26 tháng 1 riêng năm
quan nữ nhộng nắng lên đầu tròn ngay sau tết để làm lễ cưới cho hai cháu đã về đăng hộ đồi hôm nay thì tôi để xin dâu gồm đầy đủ là gia đình ông Tám và tàu vợ chồng Thanh cho họ nói xin kính chúc bà ngoại là tháng năm mới và mạnh và làm ăn phát đạt. Nếu như đây là mơ
xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, ngẹn ngào không nói nên lời. Hạnh phúc sao giữ em tay trong tay. Những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo than đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm phút giây còn mơ. Hát lên lời hát xin cảm ơn tình yêu dành cho chúng ta một đêm. Qua đêm nay sóng gió sẽ về mời mây giàu sương để em là thủ sầu, anh sẽ là gió lùng để em là mây bay, anh sẽ là nắng mai để em là hoa nở, anh sẽ là lối nhỏ để em bước vào đời. Và xin toàn thể hội trường chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay thật dài nữa để chúc mừng cho sự hiện diện của những ca sĩ trẻ cho hôm nay. Kính thưa ban thiên hai họ, bạn bè thân hữu gần xa, hôm nay ngày lành tháng tốt, được sự ủng hộ của mọi yếu tố của tình yêu, quan viên họ nhà trai cũng như quan viên họ nhà gái đã được tổ chức hôn lễ cho hai bạn Tăng Thành và Phương Nga tại Tư Gia họ nhà trai. Lời đầu tiên cho phép tôi thay mặt cho hai gia đình, thay lời cho cô dâu và chú rể, xin trân trọng gửi tới quý vị lời chào, lời chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành nhất. Sau một thời gian tìm hiểu, trải qua những cung bậc thăng trầm của tình yêu, hai bạn Tăng Thành và Phương Nga của mình một khoảng lâu đài hạnh phúc. Từ rồi giờ đây, tình yêu của hai bạn đã như thuyền vào biển, đã cập được bến bờ của tình yêu. Và có thể nói rằng, yêu nhau thì mấy núi cũng leo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, một ngày không đến thì khoảng 3-4 ngày. Và ngay bây giờ đây, trân trọng kính mời cô dâu và chú rể cùng đứng dậy để ra mắt tới toàn thể quý vị có mặt trong hội trường hôm nay. Thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin tuyên bố chương trình lễ thành hôn của đôi bạn trẻ Tăng Thành và Phương Nga xin phép được bắt đầu. Xin chào các sư phụ,
trong ngày hạnh phúc trăm năm của hai em hôm nay. Tôi đã đến cơ thời người ta nói rằng anh đến bên em là em, mắt em lóc lánh, mắt anh mừng. Em ơi, anh hiểu em đồng ý, anh mừng sớ và vui cho tôi. Và ngay bây giờ đây, tất cả xin mời tất cả quý vị, chúng ta cùng bằng các loại công việc hết tôi trên bàn tiệc của mình, cùng với ánh mắt đẹp đến để hạnh phúc và chứng kiến giây phút cờ giờ và chú để chào nhận ghế cho nhau. Và xin toàn thể hội trường hãy cùng chứng kiến và chúc mừng cho giây phút đăng quang hạnh phúc trăm năm của chú để Tân Thành và cô dâu buổi trưa hôm nay. Đôi môi anh như một bài ca nóng cháy. Yêu nhau thì cho nhấn cho nhau, chiếc nhấn chỉ là biểu tượng rất có ý nghĩa trong tình yêu. Và chính nó sẽ gắn kết cuộc đời của hai bạn, cho hai bạn bước về cuộc sống mới, cuộc sống mái ấm gia đình. Bởi vì đã rằng là nghĩa vợ chồng, dấu trong những núi càng sông chẳng rời, đã sờn nắp vàng dấu phai, trăm năm chân nở cảm khai là nguồn. Thưa tất cả quý vị, nước biển mênh mông, thương đau đầy tình mẹ, nơi trời rộng lòng con phủ kiến thương cha. Và trong ngày hạnh phúc trăm năm của hai em hôm nay, không thể thiếu được những lời can dặn của những bậc làm cha làm mẹ, những người đã công sinh thành, dẫn dụ được và dành tất cả tình cảm yêu thương để cho em có được ngày vui trọn vẹn hôm nay. Và trong ngày hạnh phúc trăm năm của hai em hôm nay, chân thành kính mời một vị đại diện của quan viên ai họ hãy bước lên sân khấu để có đôi lời phát biểu trước hội hôn, cũng như can dặn hai em khi hai em bước về cuộc sống mới, cuộc sống hạnh phúc hôn nhân và gia đình. Một lần nữa trân trọng kính mời. Alo, alo. Kính thưa các bậc, các cụ ông cụ bà, quan viên hai họ, tôi xin tự giới thiệu, tôi là chú ruột của cháu Nga. Cháu Nga là cũng đã đến tuổi trưởng thành lấy chồng, nhưng mà cháu Nga còn tuổi trẻ non dài. Bây giờ chúng tôi nhờ ông bà thông gia dạy bảo cho cháu để cháu trở thành người vợ hiền, con ngoan. Tôi xin chân thành cảm ơn ạ. Vâng, xin cảm ơn những lời phát biểu đại diện từ họ nhà gái. Và ngay bây giờ đây, trân trọng kính mời đại diện của họ nhà trai cũng có đôi lời gái trong buổi trưa hôm nay. Một lần nữa, trân trọng kính mời. Kính thưa các vị khách quý, kính thưa họ ngoại, họ nội và cùng toàn thể bà con tới dự lễ hôn trường, tôi xin thay mặt họ nhà trai đáp lễ xin nhận dâu. Về giờ phút này, cháu Nga trở thành người con dâu của họ Tăng và ông Khang bà Khương. Đây là một dấu mốc lịch sử của cuộc đời. Chúng tôi, mọi người có mặt hôm nay mong rằng hai cháu luôn luôn bên cạnh với nhau, xây dựng một tổ ấm gia đình thật hạnh phúc, sống làm việc theo hiến pháp, thực hiện người công dân tốt. Và cũng mong các cháu luôn luôn tỏ lòng biết ơn công đức cha mẹ, thực hiện dấu hiền dề thảo. Và cuối cùng, tôi xin chân thành cảm ơn mọi người có mặt hôm nay. Một lời chúc sức khỏe, tràn đầy sức sống, vui vẻ trong cuộc đời. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn những lời phát biểu đầm tình thông gia của vị đại diện quan viên hài hò. Và hai con xin hứa sẽ là dâu hiền dề thảo, sống bên nhau đến trọn đời. Ái ân. Và tiếp tục chương trình lễ thành hôn của hai em hôm nay, trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy cùng tay trong tay ca cho bánh ngọt ngào trong ngày hạnh phúc trăm năm. Trân trọng kính mời. Nhiều đôi lứa và hương vị ngọt ngào ấy che suốt cuộc đời của hai bạn khi hai bạn bước về cuộc sống mới, cuộc sống hạnh phúc và gia đình. Anh người yêu em suốt cuộc đời, các em sưởi ấm cả hồn tôi, người dân người nắng của hai em, chiếc chủ chiếc kiến của quan viên ai họ bạn bè thân hữu gần xa. Một lần nữa trân trọng kính mời. Và trong giây phút này đây, tôi là như đến câu thơ người ta nói rằng em như một chén rượu đầy, anh chưa uống cạn mà lòng đã say. Nếu để quý vị hãy giải những tràng hôn tay thật dài nữa để chúc mừng cho hạnh phúc của Tân Thành và Phương Nga chúng ta trong buổi trưa hôm nay. Và ngay bây giờ đây, trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy cầm ly rượu hạnh phúc của mình, cùng góp tay nhau, hãy trao cho nhau hương vị nồng nàn trong ngày hạnh phúc trăm năm.
Thưa quý vị và các bạn thân mến, có thể nói rằng trăm năm tạc một chữ đồng, tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm, những ngày tháng chờ đợi yêu thương và tình yêu, đôi đường chúng ta đã cùng nhau chia ngọt sẻ vui. Và ngay bây giờ hãy xuống từng bàn và bắt tay từng người để cảm ơn tấm chân tình của tất cả quý vị có mặt trong buổi chiều hôm nay. Và trong ngày hạnh phúc trăm năm của hai em hôm nay, bố mẹ anh chị em của họ nhà trai cũng như bố mẹ anh chị em của họ nhà gái cũng có những món quà đặc biệt để dành tặng riêng cho hai em. Và ngay bây giờ đây, trân trọng kính mời đại diện của bố mẹ anh chị em họ nhà trai hãy bước lên sân khấu để trao tặng những món quà đầy ý nghĩa cho hai em trong ngày hạnh phúc trăm năm. Trân trọng kính mời. Có thể nói rằng có chị đẹp bằng buổi cưới trưa nay, mẹ đón con về làm dâu của mẹ bao nhọc nhằn và những gì hơn thế, mẹ vẫn vui bởi đã có con về. Người đã có công sinh thành và dưỡng dục là chú rể cho con dâu hôm nay, người bố, người mẹ thân yêu đang dành tặng cho con của mình với những món quà về vật chất để xây đắp lên lâu đài phúc trăm năm của tâm làng và tâm đường. Và có thể nói rằng công cha nhớ mẹ cao đầy, làm con chứ phải hiếu đến công ơn, bởi đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai thấu hiểu bằng cha. Con dù lớn thì con vẫn là con của mẹ, đi suốt cuộc đời bà mẹ vẫn luôn che chở với con. Thật lớn rất là to ạ. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều những phần tốt đẹp nhất đầy nghĩa tốt của cha về hạnh phúc trăm năm. Đây là hai người anh trai và hai người chị dâu. Đề nghị toàn thể hỗ trợ của chúng ta một lần nữa có thể nói rằng là sông Lam thì bên lở bên bồi, người đang lên trao quả rồi thì hôn trường cưới hãy nâng nhẹ cánh tay của mình lên và bước lên một tràng vỗ tay nữa thật lớn thật to để chúc mừng cho giây phút đầy nghĩa trong năm hạnh phúc của tân lang và tân nương. Một vườn cây xanh hoa trái chưa hương. Tình yêu luôn là điều tuyệt vời nhất mà tạo hóa đã dựng tặng cho mỗi chúng ta. Và hôm nay chúng ta có mặt tại đây để cùng gửi tới cô dâu và chú rể những lời chúc tốt đẹp nhất, chúc cho cô dâu và chú rể trăm năm hạnh phúc vững bền. Ai ơn. Kính thưa quý vị và toàn thể hôn trường cưới, như vậy là hôm nay cũng rất là vinh dự được chào đón tất cả những người vào buổi lễ thành hôn của Tăng Thành và Phương Nga. Và ngay bây giờ đây, trân trọng kính mời bố mẹ anh chị em của họ nhà gái cùng bước lên sân khấu để có những món quà đặc. Núi Thái Sơn, những lời như lớp trong nguồn trở ra. Và bố mẹ anh chị em của cô dâu hôm nay cũng có những món quà hết sức ý nghĩa và đặc biệt để dành tặng riêng cho hai em. Vẫn là con của mẹ, vẫn là con của ba. Dù con đi đâu, về đâu thì con vẫn luôn hướng về ba mẹ. Ba mẹ cứ yên tâm và không khỏi cảnh lòng khi con bước ra khỏi vòng tay của ba mẹ. Hạnh phúc dâng trào khi vòng tay của ba mẹ siết chặt tay con. Con ơi, hãy cố gắng là dâu hiền chế thảo để ba mẹ được yên lòng. Như vậy là chúng tôi thấy những giọt nước mắt sung sướng đầy ý nghĩa trong ngày xuân này phút của cô dâu đang rơi xuống từ từ và người em của cô dâu. Xin quý vị cho một tràng vỗ tay thật lớn và thật to đi ạ. Một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Vâng, cảm ơn rất nhiều. Và
bây giờ trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy xuống từng bàn, bắt tay từng người để cảm ơn tấm thân tình của tất cả quý vị có mặt trong hội trường hôm nay, trong buổi trưa hôm nay để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho em. Và kính thưa quý vị, trong ngày hạnh phúc trăm năm của hai em hôm nay, chúng tôi có chuẩn bị một chương trình ca nhạc đặc biệt với tựa đề chúc mừng hạnh phúc. Và để mở đầu chương trình hôm nay, chúng ta dâng ca ý nghĩa và qua các khúc mời chào và sự thể hiện của Đức Hòa và Thanh Huyền. Trân trọng kính mời.
trời. Một tràng vỗ tay thật lớn và thật to. Xin cảm ơn rất nhiều. Hai dòng ca Quận Quách Hòa và Thanh Huyền trong buổi trưa hôm nay. Và tiếp tục chương trình hôm nay, tôi xin gửi tới cô dâu và chú rể cũng toàn thể quý vị một bài hát mang tên Bức Thư Tình Đầu Tiên. Trân trọng kính mời tất cả quý vị chúng ta cùng lắng nghe. Khi anh đưa mắt nhìn em qua tấm gương, ta đã gặp nhiều đêm nay dường như những ánh mắt muốn đi kiếm tìm nhau. Anh muốn nói với em những điều thật lớn lao, sẽ luôn ở đây nơi tim anh, tình yêu vẫn tận phút giây anh nghẹn vì phía em yêu anh. Và người đàn ông của đời em, anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Vì yêu em, ngày mai anh thêm vững bước trên con đường dài. Em có nghe lòng những vòng đàn vàng anh nhớ. Mắt anh kiếm tìm, tai anh lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi và vòng tay anh rộng bờ đón em vào lòng. Có nghe mùa đông những ngọn đèn vàng. Trang thư tình gửi đến em và đời ơi, anh mơ ngồi xa tình dân, mắt anh kiếm tìm, tai anh lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi và vòng tay anh rộng mở đón em vào lòng. Và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Vì yêu em, ngày mai anh thêm vững bước trên con đường dài. Em có nghe mùa đông những ngọn đèn vàng? Anh nhớ em, anh nhớ em. Miên man bên trang thư tình gửi. Anh mơ muốn sắp thịt giấc, mặt anh kiếm tìm, tay lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi và vòng tay anh rộng mở đón em vào lòng. Thì chúng ta cùng lắng nghe giọng hát của bạn gái Hải Yến đến từ ban nhạc chúng tôi. Một lần nữa xin đọc kính mời. Nhất chúc cô dâu chú rể trăm năm tình viên mãn, bằng đồng ý phu thê. Và để liên tiếp chương trình ca nhạc trong buổi trưa hôm nay, hãy xin giới ca khúc mang tựa đề Xứ Sàn Hoa Tím. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Vẫn chưa anh dưới hoa I'm
sĩ Hải Yến vừa rồi. Xin cảm ơn rất là nhiều. Như vậy là kính thưa với toàn thể hội trường, có thể nói rằng như dân ca Nghệ An của chúng ta đã có một rằng tình thông gia như trăm hoa đua nở và nghĩa thông gia điều ở biết hơn. Ngay từ bây giờ thì chúng tôi trân trọng kính mời vị đại diện gia đình họ nhà trai hai ông thông gia và nhà gái hai ông thông gia sẽ lên sân khấu để bắt tay cho những khoảnh khắc đầy ý nghĩa trăm năm của cô dâu chú rể. Một lần nữa xin toàn thể hội trường cưới chúng ta cho một tràng vỗ tay để chúc mừng cho mối tình thông gia bền chặt dài lâu. Xin quý vị cho một tràng vỗ tay thật lớn và thật to ạ. Với kết nghĩa tình thương gia của hai gia đình nội ngoại và chưa thể hôn trường hãy dành một tràng vỗ tay thật dài nữa để chúc mừng cho tình thương gia của hai gia đình mãi mãi thắm tươi trọn đời bền vững. Xin kính chúc hôn trường, kính thưa hôn trường, hôm nay chúng tôi là ông Khang và ông Nghĩa chính thức là thông gia trăm năm trọn đời cho con trai Tăng Thành và Phương An. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn tất cả hai họ nội ngoại đã hết lòng giúp đỡ cho hai gia đình nội ngoại thông gia đã làm tròn nhiệm vụ với con với cháu trong cuộc tân hôn lễ thành hôn hôm nay. Và hai thông gia chúng tôi xin hứa sẽ làm tròn nhiệm vụ dạy con ngoan dâu hiền rể thảo và xứng đáng với nghĩa trăm năm của ông bà cha mẹ và họ hàng đã ban dạy. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn và kính chào. Vâng, chân thành cảm ơn hai ông thông gia đã có những lời phát biểu rất sâu sắc trong buổi trưa hôm nay. Và tiếp tục chương trình ca nhạc hôm nay, trân trọng kính mời buổi trưa hôm nay, trân trọng kính mời một người cháu hiện nay đang công tác ở Công Áng, Hà Tĩnh. Một cái cháu ruột của gia đình. Xin mời quý vị chúc mừng giữa giọng hát và Minh Quân trong buổi trưa hôm nay một tràng bằng một tràng vỗ tay thật lớn và thật to. Xin cảm ơn rất nhiều. Gia đình nội ngoại, hôm nay ngày vui của hai em Tăng Thành Phương Nga, anh trai con O, xin gửi tới hai em và toàn thể bạn hữu chân ân của cô dâu và chú rể cùng nội ngoại một nhân phẩm được mang tên Nước Mắt Mẹ Hiền. Đến từ tỉnh Bắc Ninh và ngay bây giờ đây trân trọng kính mời chị Thanh Huyền hãy lên sân khấu để thể hiện những làn điệu dân ca quan họ Bắc Ninh để gửi tới tất cả quý vị chúng ta trong buổi trưa hôm nay. Trân trọng kính mời để cùng chứng giám cho ngày sau này phúc của đôi nương. Tôi xin được tự giới thiệu, tôi xin kính chào hiệp hôn, xin kính chào quý vị hai họ.
Tôi là thiếu gia của ông Khang và bà Khương. Tôi đến từ miền quan họ Vương Ninh Kinh Bắc. Hôm nay được về dự lễ thành hôn của hai cháu Thành và Nga. Tôi cũng xin được gửi tới hội hôn một bài quan họ. Tôi xin hát bài gửi về quan họ. Đẹp làm sao đứng bay chậm chờn đàn chị
chú rể cô dâu. Ngay sau đây tiếp theo chương trình, trong lúc chờ đợi những dãy bàn yến tiệc của chúng ta đang tiếp đái quan viên ở bốn bên và toàn thể hôn trường đường hôm nay, chúng ta lại đến với giọng hát của Trường Hoạt đến từ từ Huế. Vâng, xin trân trọng và kính mời giọng hát theo cầu của Tăng Thành và Phương Nam trong chương trình. Kính mời Dương. Buổi chương trình văn nghệ mừng hạnh phúc hóa chậu, tôi xin hát bài Đôi Má Hồng Về Nhà Đông. Điều cũng như thời gian của chú rể Tăng Thành và cô dâu Phương Nga, cùng với tâm trạng vui của quý vị hôm nay luôn là Vĩnh Kiều. Và với các khúc vừa rồi đã khép lại chương trình ca nhạc chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho em Tăng Thành và Phương Nga trong buổi trưa hôm nay. Một lần nữa thay mặt cho quan viên họ nhà trai cũng như quan viên họ nhà gái, chân thành cảm ơn tất cả quý vị quan khách, chúng ta đã chút thời gian quý báu về tại đây để chung vui niềm hạnh phúc trăm năm cho em. Và ngay bây giờ đây, trân trọng kính mời tất cả quý vị chúng ta cùng thưởng thức ẩm thực tại tư gia họ nhà trai và cùng chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho chú rể Tăng Thành và cô dâu Phương Nga. Một lần nữa xin thành cảm ơn. Hạnh phúc đã đến đây bên em, tình anh thắp sáng nơi con tim. Nghe lòng rộn rã, dạo rực trời xa, thắp lên ngàn ánh sao. Hạnh phúc khi anh nói yêu em, nụ hôn ấm áp khẽ trên môi, tiếng cười rộn rã vang vọng thật xa, cùng hòa chung tiếng hát. Hạnh phúc khi mùa xuân tới, mình dìu nhau đi về một nơi chỉ có hai ta mà thôi. Bên em tình anh thắp sáng nơi con tim, nghe lòng rộn rã rào rực trời xa, thắp lên ngàn ánh sao. Hạnh phúc khi anh nói yêu em, nụ hôn ấm áp khẽ trên môi, tiếng cười rộn rã vang vọng thật xa.